Chào mừng bạn quay lại với kênh. Bạn có biết, Trung Quốc không chỉ có một, không phải 10, mà là hàng trăm loài rồng khác nhau. Có con thống trị bầu trời, có con ngủ vùi dưới đáy biển, thậm chí có loài còn lười hơn cả con người. Rồng 5 móng của hoàng đế, rồng máu tà đạo, rồng robot thời hiện đại, tất cả đều tồn tại trong thế giới Trung Hoa bí ẩn này. Nhưng tại sao người Trung Quốc lại sáng tạo ra nhiều loài rồng đến thế? Loài nào mạnh nhất? Loài nào kỳ dị nhất? Và bạn có tin khủng long thực ra cũng là một dạng rồng? Hôm nay, hãy cùng mình khám phá phân loại rồng Trung Quốc, từ thần thoại cổ xưa đến những sinh vật dị nhất trong tiểu thuyết hiện đại. Nếu bạn không muốn bỏ lỡ bất kỳ sinh vật huyền bí nào, hãy cùng mình bắt đầu ngay bây giờ. Nếu bạn nghĩ rồng Trung Quốc chỉ có một màu xanh lá quen thuộc, vậy thì bạn đã nhầm to rồi đấy. Mỗi màu sắc của rồng đại diện cho một sức mạnh siêu nhiên khác nhau, thậm chí còn liên quan đến ngũ hành, phương hướng và quyền lực chính trị. Hãy cùng giải mã 5 màu sắc quyền lực nhất của rồng Trung Hoa. Đầu tiên, cũng là quen thuộc nhất với chúng ta, màu xanh lá. Thanh Long, chúa tể phương Đông. Màu xanh lá tượng trưng cho mùa xuân, sự sinh sôi và đại diện cho nguyên tố mộc. Thanh Long cũng là một trong tứ tượng của thiên văn học cổ, canh giữ chòm sao Thương Long. Đặc biệt, Thanh Long thường xuất hiện cùng Phượng Hoàng lửa Chu Tước trong các bức họa cổ. Tiếp theo là Xích Long, rồng đỏ rực lửa, đại diện cho nguyên tố hỏa, sức mạnh của ngọn lửa. Màu đỏ tượng trưng cho quyền lực tối thượng của hoàng đế. Truyền thuyết kể rằng, Xích Long từng hiện ra khi Hán Cao Tổ Lưu Bang khởi nghĩa, báo hiệu thiên mệnh. Áo bào vua thường thêu 9 con xích long 5 móng, con số tối thượng. Đừng nhầm màu đen với bóng tối. Hắc Long chính là chúa tể đại dương, đại diện cho nguyên tố thủy. Màu đen đại diện cho nước và sự huyền bí, và đôi khi còn là sức mạnh hắc ám. Trong Tây Du Ký, Hắc Long sống ở sông Hắc Thủy là yêu quái, nhưng ở phương Bắc lại được tôn thờ như thần bảo vệ mạch nước. Hiếm có khó tìm nhất là Bạch Long, rồng trắng tinh khiết, đại diện cho nguyên tố kim. Bạn có nhớ Bạch Long Mã trong Tây Du Ký không? Đó chính là hoàng tử rồng bị phạt hóa ngựa. Trong phong thủy, Bạch Long hiện ra báo hiệu thời đại hòa bình. Cuối cùng là Hoàng Long, biểu tượng hoàng gia. Màu vàng đại diện cho trung tâm ngũ hành, cũng chính là nguyên tố thổ. Chỉ hoàng đế mới được dùng hình ảnh Hoàng Long 5 móng. Vua Cản Nhà Thanh từng tuyên bố mình là hóa thân của Hoàng Long. Vậy là bạn đã biết, mỗi màu rồng đều ẩn chứa bí mật quyền lực riêng, sức mạnh riêng. Nhưng đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng. Hãy cùng mình khám phá tiếp nhé! Bạn có bao giờ tò mò rằng mỗi đường cong, mỗi chi tiết trên thân hình rồng Trung Hoa đều ẩn chứa một sứ mệnh thiêng liêng? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng phiêu lưu vào thế giới của 4 loài rồng kỳ vĩ, nơi hình hài và quyền năng hòa quyện là một. Đầu tiên là Dao Long, loài rồng nước chưa trưởng thành. Chúng không có sừng, thân dài như rắn, sống ở sông hồ và có thể gây lũ lụt. Dao Long phải tu luyện tới 1000 năm mới hóa thành rồng thực thụ. Chính loài này là nguồn cảm hứng cho truyền thuyết cá chép vật vũ môn. Tiếp theo là Ứng Long, loài rồng có cánh duy nhất, với đôi cánh như rơi và thân dài gấp đôi rồng thường. Chúng đã giúp hoàng đế đánh bại Sivu bằng cách dẫn mưa dập lửa. Nhưng sau trận chiến, Ứng Long mất đi sức mạnh và không thể bay nữa. Loài thứ ba là Phục Long, linh vật chấn hỏa, với thân ngắn, không sừng và miệng luôn há rộng. Chúng thường được đúc trên nóc đình chùa để ngăn hỏa hoạn. Phục Long còn có tên khác là Si Vẫn, con thứ tư trong Long Sinh Cửu Tử. Cuối cùng là Quy Long, rồng xoắn ốc tí hon, với thân hình xoắn như lò xo và kích thước chỉ bằng cổ tay. Chúng tượng trưng cho sự sung túc. Quy Long thường được chạm khắc trên đồ đồng cổ và được coi là phiên bản sơ khai của rồng hiện đại. Và đó mới chỉ là bức tranh thứ hai trong thế giới rồng đầy mê hoặc. Từ những sinh vật tu luyện ngàn năm đến các vị thần trấn giữ đền đài, mỗi loài rồng đều thêu dệt nên một câu chuyện huyền bí, mở ra cánh cửa đến vũ trụ tâm linh đầy bất ngờ của phương Đông cổ đại. Tiếp theo chúng ta hãy dõi theo câu chuyện về những vị thần rồng uy nghiêm nhất vũ trụ. Khi bầu trời vần vũ, khi đất trời giao tranh, chính những vị thần này đã viết nên những huyền thoại bất diệt. Đầu tiên là Thiên Long, những vị thần rồng canh giữ thiên đình. Trong ánh hào quang Phật Pháp, bát bộ Thiên Long ngày đêm bảo vệ chính Pháp, thân hình lấp lánh như dát ngọc quý. Mỗi buổi bình minh, tiếng gầm của Thiên Long xua tan màn đêm, mang ánh sáng trí tuệ đến nhân gian. Tiếp theo là Địa Long, chúa tể của long mạch đất trời. Những mạch nước ngầm sâu thẳm chính là hơi thở của Địa Long. Truyền thuyết kể rằng, chỉ một cái vẫy đuôi của chúng cũng có thể khiến núi đồi chuyển mình.
Các bậc thầy phong thủy ngày xưa luôn dâng lễ vật để tế lễ vị thần quyền năng này. Và rồi đến tứ đại Long Vương, những vị vua biển cả oai hùng, mỗi vị thống lĩnh một phương trời, điều khiển mưa gió theo ý mình. Bạn có nhớ Ngọc Long Tam Thái Tử trong Tây Du Ký không? Đó chính là một trong những Long Vương quyền lực nhất. Cuối cùng là Pháp Long, hiện thân của trí tuệ Phật giáo. Trong các ngôi chùa cổ, hình ảnh Pháp Long uốn mình quanh tòa sen, phun dòng nước cam lồ thanh tịnh. Mỗi vảy rồng đều tỏa ra ánh sáng từ bi, xua tan mọi u tối vô minh. Từ bầu trời cao thẳm đến lòng đất sâu thẳm, từ biển cả mênh mông đến chốn tiền môn thanh tịnh, các vị thần rồng đã và đang tiếp tục ghi chép những trang sử huy hoàng của đất trời. Trong thế giới rồng Trung Hoa, mỗi chiếc móng vuốt đều kể một câu chuyện về quyền lực. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá hệ thống phân cấp đặc biệt này, nơi hình dáng rồng quyết định địa vị của cả vương triều. Đầu tiên là đế long, biểu tượng quyền uy tối thượng. Chỉ duy nhất hoàng đế mới được sở hữu đế long 5 móng. Mỗi móng vuốt tượng trưng cho ngũ hành, kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Áo long bào theo 9 con đế long chính là bảo vật truyền quốc. Tội phạm nào dám dùng hình rồng 5 móng sẽ bị tru di cửu tộc. Tiếp theo là mãng long, quyền lực của quan lại. Bậc quân tử trong triều đình chỉ được phép dùng mãng long 4 móng. Thiếu một móng là thiếu một phần quyền lực so với hoàng đế. Thường xuất hiện trên ấn tín của quan nhất phẩm. Mãng long chính là tổ tiên của rồng múa lân ngày nay. Cuối cùng là dao long, kẻ bị ruồng bỏ, không móng, không sừng. Dao long bị coi là đồ tể của thế giới rồng, bị nguyền rủa phải tu luyện ngàn năm mới được công nhận. Trong dân gian, dao long thường bị gán là thủy quái gây lũ lụt, nhưng nghịch lý thay, chính dao long mới là loài gần gũi với con người nhất. Từ ngai vàng son cho đến bùn lầy nước đọng, số phận mỗi loài rồng đều bị định đoạt bởi những chiếc móng. Từ thuở sơ khai của nền văn minh, người Trung Hoa đã khắc ghi linh hồn rồng vào từng tác phẩm nghệ thuật. Chúng ta sẽ cùng phiêu lưu qua 5.000 năm lịch sử, khám phá những kiệt tác bất tử này. Thạch Long, hồn thiêng núi đá. Trong cung điện nhà Minh và nhà Thanh, những bức tượng Thạch Long uy nghi vẫn sừng sững thách thức thời gian. Mỗi đường nét được đục đẽo tinh xảo, mang theo bí ẩn của các triều đại vàng son. Đặc biệt, tượng rồng đá ở Tử Cấm Thành cao tới 5 mét, nặng 300 tấn. Ngọc Long, linh vật ngàn năm. Từ thời Hồng Sơn văn hóa khoảng 4.700 năm trước công nguyên, Ngọc Long đã là bảo vật truyền quốc. Những con rồng ngọc tinh xảo nhất thường được chôn cùng vua chúa, với niềm tin sẽ dẫn lối linh hồn về trời. Bảo tàng Cố Cung hiện lưu giữ chiếc Ngọc Long chiết ấn của Tần Thủy Hoàng. Gốm long, tinh hoa men lam. Đồ sứ thời Thanh đưa nghệ thuật rồng lên đỉnh cao. Những con gốm long trên lọ hoa lam thường có 9 khúc, tượng trưng cho cửu long tranh châu. Bí quyết nung men ngọc bích tạo màu rồng sống động đã thất truyền từ thế kỷ 18. Từ đá thô sơ đến ngọc quý giá, từ đất sét mục mạc đến men sứ tinh xảo, mỗi kiệt tác đều là chứng nhân bất tử cho tình yêu vĩnh cửu giữa con người và linh long. Hành trình khám phá thế giới rồng Trung Hoa xin được tạm dừng tại đây, nhưng bí ẩn về những sinh vật huyền thoại này sẽ mãi là đề tài vô tận cho các thế hệ sau tiếp tục giải mã. Từ những vị thần linh uy nghiêm trên thiên đình đến những linh vật ẩn mình trong từng tác phẩm nghệ thuật, rồng Trung Hoa đã trở thành linh hồn của cả một nền văn minh rực rỡ. Qua 5 nhóm phân loại: màu sắc quyền lực, ẩn ngữ của ngũ hành âm dương, hình dáng chức năng, mỗi đường cong đều kể chuyện, thần thoại tôn giáo, sứ giả nối liền tam giới, địa vị xã hội, bậc thang quyền uy nghiệt ngã, vật liệu nghệ thuật, tinh hoa bàn tay tạo vật. Chúng ta đã cùng nhau giải mã những bí ẩn ngàn năm, thấu hiểu tại sao rồng không đơn thuần là linh vật mà đã trở thành quốc hồn quốc túy của Trung Hoa. Nhưng có lẽ, bí ẩn lớn nhất chính là sức sống bất diệt của hình tượng này, từ cổ đại đến hiện đại, từ cung điện nguy nga đến những bức tranh dân gian giản dị. Liệu trong tương lai, rồng Trung Hoa còn tiến hóa thế nào? Nếu bạn thấy video này hữu ích hoặc thú vị, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều.